Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Trong thời tiết này, trứng có thể được nướng chín, nhưng lại có thể nhận được tin nhắn lạnh lùng của ông chủ. Sao vẫn chưa đi làm? Tôi không trả lời. Ngay sau đó, nhóm công ty lại bùng nổ một tin nhắn, muộn 1 giây. Lương về không? Tin tức của ông chủ khiến tôi tỉnh lại. Ngạc nhiên nhìn mọi thứ xung quanh. Đây là đâu? Tôi thấy mình đang ngồi trên xe buýt. Bây giờ tôi đi làm, nhưng trên người rõ ràng còn có đau khi uống nước trong mát mẻ. Cảm thấy tôi được tái sinh. Xe buýt đến trạm, bước vào điểm đến công ty. Tôi không phải để dành thời gian trước khi kết thúc ông chủ. Không phải vì mấy đồng lương đó, mà là kiếp trước. Tôi đang ở tầng hầm của công ty, tìm thấy một nơi trú ẩn. Nơi trú ẩn đi thẳng đến một tòa nhà nhỏ trong công viên. Đời trước ta ở sau ngày tận thế, tình cờ tìm thấy kho lạnh đã được cải tạo. Chỉ tiếc, lúc đó tôi đã nói với ông chủ tin tức này. Ông chủ vừa khen tôi làm tốt, quay đầu lại để bọn chó đuổi tôi ra khỏi nhà kho. Tôi sống động tạt nước mà chết. Bây giờ không có thời gian để chuẩn bị khác. Tôi phải chiếm nơi trú ẩn này trước. Máy điều hòa trung tâm vẫn chưa nguội, văn phòng nóng như lồng hấp. Mọi người lấy tài liệu và thổi gió. Đồng nghiệp sáng sớm bên cạnh phàn nàn, 2 tháng trời mưa. 2 ngày trước phòng lập tức tăng lên 42 độ. Thế giới này có phải sắp bị hủy diệt không? Mấy người gật đầu loại cứng rồi. Hẳn cũng có. Người ta phản đối, chi tiết của anh ta bị phá hủy. Có phải bạn đọc quá nhiều tiểu thuyết không? Chỉ nghe nói đến kịch cực lạnh. Đâu có kịch cuối cùng nhiệt độ cao. Bây giờ mới mấy độ. Chỉ cần có điện còn không thổi điều hòa. Mọi người nghe xong cười ha hả, ngoại trừ tôi vì tôi biết. Sau 12 giờ, họ sẽ ngạc nhiên. Mặt trời không lặn. Nhiệt độ sẽ tiếp tục tăng trên 60 độ. Sau khi mặt trời liên tục nướng, giao thông bị tê liệt, nguồn cung cấp sụp đổ ngay lập tức. Thời gian hoạt động hơn nửa giờ, sẽ trực tiếp mất nước mà chết. Suy nghĩ của tôi, tiếng ho của ông chủ dừng lại. Hắn thấy còn mấy chỗ trống. Sắc mặt của ông chủ rất không đẹp, 5 phút trôi qua rồi. Người còn chưa tới, hãy để họ tự đi tìm nhân viên để nhận vé phạt. Tôi khinh thường nhếch khóe miệng. Tôi đang chuẩn bị xin nghỉ việc với ông chủ. Ông chủ lau mồ hôi. Máy điều hòa này bị sao vậy? Sao vẫn chưa lạnh? Quản trị viên đâu? Con không đi tìm tài sản hỏi một chút. Nhân viên hết cổ nói với anh ta quản lý Tiểu Trần xin nghỉ phép. Nói là bị say nắng không thoải mái. Mùa hè vừa rồi đều phải xin nghỉ phép. Ta nuôi mấy người các ngươi có ích gì? Ông chủ mặt đen nhìn thấy tôi thuận tay chỉ vào Khương Vũ. Bạn đến tài sản hỏi một chút. Nếu tôi tạm thời phải nghỉ việc, mang theo 2 chai nước khoáng thẳng đến văn phòng bất động sản. Văn phòng bất động sản một nhóm người vừa chửi thề đi ra. Quản lý tài sản Trần nhìn thấy tôi cười khổ một chút. Nhiệt độ bên ngoài quá cao. Tôi đưa anh ta một chai nước. Tôi đến tìm bạn có việc gấp hơn. Tôi muốn nhờ anh giúp. Lão Trần có chút ngạc nhiên hỏi tôi có chuyện gì vậy. Không phải chúng ta có tòa nhà của công ty Chúa Lệnh trước đây sao? Còn trống không? Ông Trần suy nghĩ một chút. Ý bạn là tòa nhà số 1 đến 2. Hắn lấy ra một quyển ghi chép lật lại. 1, 2. Sao? Anh có hứng thú? Trong lòng tôi vui mừng. Vội vàng nói có một người bạn muốn thuê làm nhà kho. Để Lão Trần đưa tôi đi xem trước. Lão Trần lập tức đồng ý. Tôi và anh ta bất chấp nắng nóng đến một tòa nhà nhỏ. Tòa nhà nhỏ có 2 tầng. Tầng trên là khu vực văn phòng. Tầng dưới là một tầng phẳng mở. Hơn nữa tầng dưới kết nối với nhà kho dưới lòng đất. Nhà kho dưới lòng đất. Ngay khi chúng tôi bước vào, chúng tôi cảm thấy ớn lạnh. Bên ngoài mặc dù có hơn 40 độ, ở đây cũng giống như 10 độ. Tôi chạm vào tường. Quả nhiên trước đây đã làm thêm lớp cách nhiệt. Bên trong hoàn hảo có 5-6 tủ đông lớn. Chắc là thứ mà đối phương vẫn chưa chuyển đi. Nhà kho và tầng hầm được kết nối là một cánh cửa chống trộm lớn dày. Sau khi khóa, chắc là dùng thuốc nổ cũng không nhất định nổ được. Điều này thật lý tưởng. Tôi gần như muốn hét lên vì phấn khích. Tôi gật đầu với ông Trần. Chỗ này đẹp lắm. Bạn tôi hẳn là hài lòng ký hợp đồng đi. Tủ đông để lại bên trong tôi vừa vặn có thể dùng được. Tôi liên lạc với bên kia, lấy tất cả những tủ đông này với giá giảm giá. Ông Trần thấy tôi hào hùng như vậy có chút vui mừng. Chắc là hắn cho thuê cũng sẽ có rất nhiều hoa hồng. Tôi có thể giúp gì khác không? Tôi suy nghĩ về cách bố trí của tầng trên của tòa nhà nhỏ. Đời trước tôi đã phá cửa sổ, leo vào từ bên ngoài. Đây là nơi tôi cải tạo. Không thể gia cố cửa ra vào và cửa sổ một lần nữa. Nhưng chỉ cần dùng thanh thép hàn hết cửa sổ đến chết. Sau đó đặt nó lên, có thể chấm dứt tình huống như kiếp trước của tôi. Thế là tôi hỏi ông Trần, bạn có biết người làm cửa sổ chống trộm không? Một số công việc hàn khẩn cấp phải làm. Lão Trần gãi đầu, nói không biết người trong ngành hàn. Lông mày tôi đột nhiên nhướng lên. Không ngờ Lão Trần đột nhiên nhàn nhã nói cho tôi biết tôi từng làm cửa sổ chống trộm ở quê một thời gian. Nếu không chê những gì tôi làm là xấu xí, đột nhiên tôi cảm thấy mình đã tìm thấy một kho báu. Trực tiếp chuyển cho anh ta 10.000 đồng. Bảo anh ta đi mua dụng cụ hàn, phải niêm phong tất cả cửa ra vào và cửa sổ của Tiểu La. Việc cấp hơn, cho nên phải phiền anh ta hôm nay xin nghỉ phép giúp tôi hoàn thành công việc. Tôi còn một yêu cầu nữa, chỉ là tuyệt đối không thể nói chuyện này với bên ngoài. Sau đó cho anh ta thêm 5.000 nữa. Ông Trần nhận được tiền, lập tức nói sẽ giữ miệng. Làm xong việc này, trong lòng tôi rơi xuống tảng đá lớn nhất.
Tôi vừa trở lại công ty, rồi đến tiếng gầm rú của ông chủ. Để bạn chạy một tài sản, bạn đã đi đâu vậy? Lâu như vậy người cũng không trở về. Máy điều hòa cũng chưa xong, điều hòa không khí chỉ là hơi lạnh, hoàn toàn không thể bù đắp được sự gia tăng nhiệt độ. Ông chủ giống như một con lợn sữa nướng đầy dầu, tiếp tục vỗ bàn. Tức giận từ trái tim, tôi không khỏi nắm chặt tay. Tranh cãi với anh ta, điều hòa không khí không phải là vấn đề của tôi, em và anh có ích gì? Quả nhiên ông chủ làm một chút, sau đó phát ra lửa lớn hơn. Để tôi đi, đây chính là bí quyết tôi mong muốn. Quay lưng rời khỏi công ty, lúc đi ra ngoài tôi lại gặp phải Sáng Sớm. Biểu tình của hắn có chút kỳ lạ, đột nhiên nói với tôi một câu. Tôi thấy bạn và ông chủ tài sản đã đến công ty mì lạnh trước đây, cậu làm gì ở đó? Tôi lập tức tỉnh dậy. Tuy tiện nói một cái cớ rồi vội vàng rời đi. Con phải nhanh chóng mua hàng. 50 cân gạo 100 túi, 20 lít thùng nước tinh khiết 500 thùng. Đây là vật tư sinh hoạt cơ bản nhất, đặt trong kho 1-2 năm cũng sẽ không bị hư hỏng. Tôi không biết nhiệt độ sẽ kéo dài bao lâu, nhưng cho dù cuối cùng là ăn củ mù tạt, ít nhất là sống sót. Để không gây nghi ngờ, tôi đã mua những thứ này ở 3 hoặc 4 siêu thị lớn. Đối với cơm cháy, tôi đã nghĩ xong rồi. Bên ngoài nóng quá, đó là bếp tự nhiên. Đến lúc đó, tôi chỉ cần cải tạo một cửa sổ trong vòng 2, lên và đặt nguyên liệu trước khi ăn. Tính thời gian, chờ nấu xong rồi mới lấy lại. Khi trốn bên trong sợ nhất là bị bệnh. Tôi lại đến mấy hiệu thuốc nữa. Ngoài việc mua nhiều loại thuốc thông thường, chủ yếu nhất là các loại vitamin. Sau tất cả công việc chuẩn bị, đã chiều rồi. Bây giờ là 2 giờ rồi. Nhiệt độ cũng tăng lên 58 độ. Tôi đã mua một số vũ khí tự vệ, 2 cây gậy bóng chày, vài vũ khí. Và tôi đã lén đá một cây gậy điện áp cao. Tôi bỏ tất cả vào ba lô. Sau khi đeo xong kính râm đã trở về công viên. Không biết ông Trần bên kia làm việc thế nào rồi. Trong thời tiết này, trứng có thể được nướng chín, nhưng lại có thể nhận được tin nhắn lạnh lùng của ông chủ. Sao vẫn chưa đi làm? Tôi không trả lời. Ngay sau đó nhóm công ty lại bùng nổ một tin tức. Trễ 1 giây. Lương về không? 3 giờ chiều, còn 6 tiếng nữa là đến thành phố cuối cùng. Trời nóng quá. Không khí trên mặt đất dường như đã có một số mô đến men xoắn. Trên đường công viên không thấy một người nào, nhưng đó là điều tôi muốn thấy. Nếu gặp người của công ty, tôi không dễ giải thích lắm. Tôi đi đường vòng nhanh, con đường hẻo lánh dẫn đến tòa nhà tôi thuê. Nhìn từ xa, cửa sổ của tòa nhà nhỏ đã được niêm phong hết rồi. Tuyệt vời, mọi thứ diễn ra tốt đẹp. Và khi tôi bước nhanh qua, đột nhiên nghe thấy một người gọi tôi là chị Bì. Tôi ngạc nhiên quay đầu lại là Sáng Sớm. Trời nóng quá. Sao anh lại ở đây? Khi tôi hỏi anh ta có chút chột dạ. Chờ ngươi, hắn một câu nói trực tiếp làm cho ta càng thêm căng thẳng. Chờ tôi làm gì? Tôi vẫn đang nghĩ về điều đó. Hắn vẻ mặt nghiêm túc kéo qua chị tôi. Tôi biết phòng ngủ đang đến. Bạn cũng đang chuẩn bị phải không? Tôi nhìn anh ta không nói nên lời. Đột nhiên nhận ra bạn cũng là Sáng Sớm. Gật đầu. Hắn dường như nhớ ra cái gì. Vẻ mặt đau khổ hiện lên trên mặt hắn. Khi anh ra ngoài tìm chỗ trú ẩn, tôi và mấy người đến cửa hàng nhỏ trong công viên để kết bạn. Trong nhà đã bị người làm tổn thương không được nhiều. Chủ cửa hàng cũng nhận ra có điều gì đó không ổn. Đóng cửa có nghĩa là không bán nữa. Chủ nhân của cửa hàng nhỏ trở nên kích động dưới chân. Cuối cùng chúng tôi im lặng rất lâu rồi. Trở lại thực tế, hắn nói muốn tham gia cùng tôi. Tim tôi đập thình thịch. Trong tiềm thức nắm chặt ba lô. Mặc dù người khác không xấu, hơn nữa cũng biết chuyện ngày tận thế. Thậm chí dự trữ vật tư của tôi nhiều hơn anh ta một cái cũng đủ. Nhưng trong những ngày cuối cùng, điều cấm kỵ nhất là nam anh ấy thấy tôi không nói chuyện, tưởng tôi lo anh ta lấy đồ của tôi. Gặp được bạn yên tâm, đội của tôi đi làm 2 con sông đủ để tôi sống sót một thời gian. Tôi chỉ muốn một nơi an toàn. Làm sao ngươi biết ta có kiếp trước? Cậu nói đi tìm chỗ nào đó. Hôm nay tôi mượn bạn, đi đến đó với lão Trần là biết ngươi tìm được rồi. Tôi hít một hơi thật sâu, trong lòng vẫn còn do dự. Ngoài ra tôi còn chuẩn bị một ít thứ nữa, chúng tôi có thể sử dụng được. Là gì? Sáng Sớm nói hắn có một máy phát điện, còn mấy thùng dầu diesel nữa. Anh cười khổ, nói mình không chuẩn bị đồ điện gì. Hơn nữa nhiệt độ cao thậm chí không dám sử dụng thiết bị điện. Nhưng vẻ mặt hắn đột nhiên trở nên nghiêm túc. Cái này là để sợ hãi xung quanh nơi trú ẩn của chúng tôi. Hắn chỉ vào tòa nhà nhỏ tôi thuê. Tôi biết anh đã niêm phong cửa ra vào, nhưng chúng ta cũng không thể quan sát thế giới bên ngoài. Tôi vẫn không biết người ta sẽ làm gì, cho nên tôi định ở góc khuất bên ngoài, đến camera trên bàn. Như vậy mới có thể chống trượt không ai. Tôi làm nó, những thứ này đều có thể tự làm. Tôi lập tức động lòng. Những chuyện này đúng là trước đây tôi không nghĩ đến. Xem ra có Sáng Sớm tham gia cũng không phải là không tốt. Tôi còn có một câu hỏi cuối cùng. Tìm thấy bên ngoài có bất thường, cậu sẽ làm gì? Bảo vệ bản thân, bảo vệ chúng tôi. Trong mắt hắn không có do dự, mặc dù nói ra rất tàn nhẫn, nhưng đó là cách chúng ta tồn tại trong những ngày cuối cùng. Tôi yên tâm, vỗ vai hắn đi. Thời gian không còn nhiều, còn 4 tiếng nữa là đến ngày tận thế. Tôi đã hoàn thành việc chuẩn bị cuối cùng với Sáng Sớm. Cửa sổ đã được niêm phong hoàn toàn, chỉ để lại một cửa sổ trên tầng 2 làm bảng sống làm bếp. Tôi đưa số dư cho ông Trần. Hôm nay vất vả cho anh ấy rồi, bảo anh ấy về nhà nghỉ ngơi đi. Anh ấy cảm ơn tôi rất nhiều. Mặc dù tôi có chút không bỏ cuộc, nhưng lý trí nói với tôi không thể có bất kỳ trái tim nào của Đức Mẹ. Tôi chỉ nhắc anh ấy rằng trời quá nóng, đi ra ngoài bất tiện.
bảo anh ta mua thêm đồ ăn để ở nhà. Đây đã là thiện chí lớn nhất của tôi rồi. Phía sau là xem tạo hóa của chính hắn. Sau khi ông Trần đi, sáng sớm và tôi cũng để mắt đến bên trong cổng chính. Ván gỗ dựa vào nhân lực nhất định không thể phá cửa, cho nên cho dù lão Trần bị rò rỉ tiếng gió, tôi cũng không sợ. Sáng sớm đã lắp đặt 8 camera bên ngoài tòa nhà nhỏ, ở cửa tầng hầm. Ngoài ra còn có camera bên ngoài cửa phòng người. Những camera này được máy phát điện sạc mỗi ngày một lần. Ít nhất có thể đảm bảo chúng tôi sử dụng trong nửa năm. Chúng tôi chuyển thêm 2 cái nữa. Đơn giản mà công ty để lại trước đây. Ghế sofa như giường của chúng tôi. Mặc dù đổ mồ hôi, nhưng nhiệt độ phòng 10 mấy độ. Hãy để chúng tôi thư giãn sớm thôi. Sáng sớm xem tôi tích trữ nhiều vết bẩn như vậy. Thanh không thể ngậm miệng. Cuối cùng hắn có chút ngượng ngùng nói Ngự tỷ, nếu như đồ của tôi hết rồi, bạn có thể hỏi bạn chậm hơn một chút. Tôi cười rồi chị ơi. Giá khởi điểm của bạn đâu? Tôi đứng trên ghế sofa đưa cho anh ta một chai cốc. Sau này chúng ta sẽ là châu chấu trên cùng một sợi dây. Chúng ta phải sống. Sáng sớm cười. Rất nhanh dùng ánh mắt kiên định gật đầu. Khi chúng tôi thư giãn, một tin nhắn bật lên trên điện thoại thông báo khẩn cấp. Do thời tiết nóng, nhiệt độ mặt đường quá cao, đã xảy ra nhiều vụ nổ lốp. Nhiều con đường trong thành phố bị tắc nghẽn nghiêm trọng. Xin công dân cố gắng giảm thiểu bên ngoài để ngăn ngừa tai nạn xảy ra. Tôi đột nhiên ngồi dậy xem thời gian mới hơn 6 giờ tối. Có vẻ như lần này phòng ngủ sớm hơn 9 giờ tối. Mặt trời độc vẫn treo trên bầu trời. Mọi người đã hoàn toàn nhận ra có điều gì đó không ổn. Xe bị nổ lốp trên đường đi. Giao thông lốp xe bắt đầu tê liệt. Ngày này, nhiều người vẫn chưa nhận thức được mối nguy hiểm lớn. Sáng sớm cho tôi biết một tin tức. Anh ấy thấy rất nhiều đồng nghiệp trong công ty sau giờ làm việc. Tất cả đều trở lại công ty vì không thể rời đi. Ngay cả sau khi ông chủ tự lái xe đi, cũng xảy ra nổ lốp. Buổi tối nằm trong nhà không 10 mấy độ. Tôi lấy 2 cái chăn làm chăn. Đêm mà vô số người khó ngủ. Chúng tôi ngủ rất ngon. Sau một đêm không mặt trời lặn, thành phố nhanh chóng bị tê liệt. Tin tức kêu gọi người dân không được ra ngoài. Và điều đáng sợ nhất là các khu vực bắt đầu có dây điện. Thời gian cung cấp điện của công viên chúng tôi chỉ có 1 giờ vào buổi sáng và 1 giờ vào buổi chiều. Hầu hết mọi người chuyển đến nhà để xe dưới lòng đất, tránh nhiệt. Không thể làm gì ngoài việc chờ đợi. Mọi người bắt đầu hoảng loạn. Có người bị mắc kẹt trong công ty, cố gắng đi bộ về nhà. Nhưng hầu hết sau khi thử, chưa đầy 5 phút nữa lại trốn về. Trên đường đã xuất hiện người ngã xuống đất. Không có xe cứu thương, không có ai giải cứu. Sau khi họ ngã, chỉ có cửa sổ cứu hộ không quá 10 phút. Sau đó là đổ nước mà chết. Không ai ngờ nhiệt độ cao lại bỏ qua chỉ 1 ngày. Sự hoảng loạn lan nhanh. Ngày thứ 3 của ngày tận thế, mặc dù nhiệt độ của nhà để xe dưới lòng đất tạm thời còn có thể để người ta sống sót, nhưng vấn đề vật tư đã bắt đầu nổ lên. Sáng sớm không biết lấy tin tức từ đâu, cửa hàng trong công viên đã bị lục soát rồi. Chính là chuyện đời trước của hắn lại diễn ra. Sự khác biệt duy nhất là anh ta đã thoát khỏi nó. Có lẽ nhớ lại chuyện xảy ra trước đó, tâm trạng của anh ấy hơi thấp. Tôi làm cho anh ta nghĩ thoáng hơn. Bây giờ không chỉ là công viên của chúng tôi, cả thành phố đang trong tình trạng hỗn loạn cực độ. Ngày thứ 5 cuối cùng chính thức mất điện. Tin tức công bố nguồn cung cấp điện hiện có, nên chỉ có thể tập trung đáp ứng bệnh viện, truyền thông và một số địa điểm đặc biệt. Chính thức nhắc nhở mọi người, bây giờ ra ngoài đã cực kỳ nguy hiểm rồi. Ngoài thiên tai và tai nạn, bạo lực cực đoan cũng xảy ra trong thành phố. Chúng tôi thấy từ camera giám sát, nhiều thi thể xuất hiện trên đường công viên. Biết là người may mắn chạy trốn, hay là để tiết kiệm vật tư, và những người bị bỏ rơi bị ném ra ngoài. Mặc dù cuộc sống của tôi và sáng sớm không lo lắng, nhưng sinh ra làm người, chúng ta đều có chút buồn khi chúng ta cảm thấy thất vọng. Bên ngoài nhà kho đột nhiên xuất hiện chút tiếng động. Trong thời tiết này, trứng có thể được nướng chín, nhưng lại có thể nhận được tin nhắn lạnh lùng của ông chủ. Sao vẫn chưa đi làm? Tôi không trả lời. Ngay sau đó nhóm công ty lại bùng nổ một tin tức. Trễ 1 giây. Lương về không? Sáng sớm nhanh chóng dùng camera giám sát. Quả nhiên có người cũng nhớ đến sự tồn tại của công ty chuỗi lạnh và chú ý đến cửa của người dân ở đây. Một vài người đang cầm bản vẽ từ đâu đó. Thương lượng trước cửa, nói ở đây trước đây liên kết một nhà kho, không biết trong kho có đồ gì không. Sáng sớm có chút bối rối nhìn về phía tôi. Thật ra trong lòng tôi cũng hơi yếu đuối, nhưng vẫn an ủi người khác cửa phòng đủ mạnh để anh ấy yên tâm. Chúng tôi nhìn chằm chằm vào màn hình. Mấy người ở trước cửa rất lâu, dùng búa sắt và xà beng liên tục gõ cửa phòng người. Cánh cổng vang lên, một tiếng vọng thấp và đáng sợ. Tôi bóc mồ hôi, trái tim với mỗi gõ của họ và nhảy không ngừng. May mắn thay nhìn thấy từ camera giám sát, họ quăng quật 10 mấy phút đã đầy mồ hôi rồi, và cổng không bị hư hại nghiêm trọng. Anh ấy thì thầm với tôi, chị ơi, chỗ này của bạn cuộn rất tốt. Tôi mỉm cười. Mặc dù kết quả như mong đợi, nhưng vẫn còn sợ hãi. Rồi đột nhiên thấy ai đó cầm cưa máy. Trái tim chúng tôi đột nhiên căng thẳng, sắp nhảy ra ngoài. Tôi và sáng sớm ở trước màn hình rất căng thẳng. Tôi thậm chí còn lấy ra cây gậy bóng chày mà tôi đã chuẩn bị trước đó. Nếu họ đột nhập, không có gì để nói. Chết cũng phải giữ cánh cửa nhỏ cuối cùng. May mắn thay, có lẽ vì điện áp, họ đã thử nhiều lần nhưng không thành công. Cuối cùng chửi thề bỏ đi. Tôi và sáng sớm mới thở phào nhẹ nhõm. Trái cây trên bầu trời thứ 7 ngày tận thế rất thịnh vượng. Trước đây, mặc dù lượng nước đang giảm dần nhưng nước vẫn còn. Vì vậy, chiến trường lớn nhất của họ là nhà vệ sinh. Những người sống sót tự nhiên chia thành nhiều nhóm, chiếm chắc nguồn nước.
Nhưng hôm nay, mọi người tìm thấy một giọt nước trong vòi nước không có. Tâm trạng tuyệt vọng lập tức tràn ngập. Bây giờ chỉ có thể cướp đoạt vật tư để sống sót. Nhà để xe một lần nữa trở thành chiến trường. Người lấy được thức ăn sẽ đứng đầu chuỗi thức ăn. Những người khác chỉ có thể sống sót, hoặc là bị ném ra khỏi Gaza, hoặc yếu đuối vì thức ăn. Điện thoại di động của tôi vào đột nhiên nhảy ra mấy cái bản địa nhóm lớn màn hình quét thư. Người đẹp 24 tuổi đổi chai nước. Chúng tôi rất ngạc nhiên khi thấy tin nhắn là do ông chủ trước đây của chúng tôi gửi. Tôi đã quên anh ấy từ lâu rồi. Trả thù là chuyện không đáng nói nhất trong ngày tận thế. Nhưng không ngờ anh ta vẫn còn sống, bởi vì anh ấy xứng đáng với hình ảnh của một người có thân hình đẹp, Tôn Tĩnh. Mọi người trong công ty đều biết Tôn Tĩnh là tình nhân của hắn. Có lẽ ngay cả chính Tôn Tĩnh cũng không nghĩ đến kết cục này. Một trai vợ muốn khen ngợi. Bạn biết một trai vợ giá bao nhiêu không? Ông chủ trả lời ai biết còn sống được mấy ngày nữa. Dù sao cũng chết. Không sao đâu, tôi sẽ gửi thêm hai bức ảnh nữa. Hai cô gái khác trong công ty. Rõ ràng là họ chỉ đi theo tị nạn mà thôi. Trong nền của một vài bức ảnh, tôi cũng có thể thấy một số đồng nghiệp cũ. Họ lạnh lùng nhìn mấy cô gái và nhìn tôi bị đuổi ra khỏi nhà, giống như nhà kho. Tôi đóng búa xuống tóc tác, đột nhiên phát hiện Sáng Sớm đang nhanh chóng nhấn điện thoại di động. Tôi muốn ngăn anh ta thì không kịp rồi. Sáng Sớm liên tục gửi mấy tin nhắn trong nhóm lớn, mắng ông chủ. Hắn nhìn thấy vẻ mặt nghiêm túc của tôi xin lỗi. Chị ơi, vừa rồi em rất phấn khích. Tôi lắc đầu, hắn có quan hệ tốt với một trong những cô gái đó. Trong tình cảnh tuyệt vọng như vậy, hắn có thể giữ miệng. Đến bây giờ, cũng không đề nghị tôi cho cô gái vào. Đã là tốt rồi. Chỉ là tôi lo lắng. Nó phơi bày sự tồn tại của chúng ta. Quả nhiên ông chủ căn bản không trả lời anh ta trong nhóm lớn, mà là gửi tin nhắn riêng của anh ấy ngay lập tức vào Sáng Sớm. Bạn vẫn còn ở công viên. Bạn đang ở đâu? Nhưng bây giờ Sáng Sớm đột nhiên nhảy ra ngoài. Giải thích đi. Chắc hắn đã tìm được chỗ khác. Ông chủ thấy anh ta không phản ứng, lập tức điện thoại đến đây. Sáng Sớm ngượng ngùng nhìn tôi không trả lời. Ông chủ liên tiếp gửi cho anh ta mấy tin nhắn, hỏi xem có chỗ trú ẩn không, có hàng không. Anh ấy gửi giọng nói đến đây, nói đều là của một công ty, gia đình, nếu có vật tư nhất định phải giúp mọi người một chút. Anh ấy hứa sẽ đợi đến khi chuyện này qua đi. Tăng lương cho buổi sáng không? Toàn bộ cổ phần của công ty đều có thể tặng hắn một nửa. Chúng tôi lắng nghe giọng nói của ông chủ, tất cả đều cảm thấy buồn nôn. Sáng Sớm xin lỗi, nói với tôi sau này đừng bốc đồng nữa. Tôi an ủi anh ấy không sao. Ông chủ không biết chúng ta đang ở đâu. Nhưng giọng tôi vừa rơi xuống, ông chủ đã gửi thêm vài tin nhắn trong nhóm lớn. Có những nơi trú ẩn khác trong công viên. Mọi người tìm riêng đi, mỗi tòa nhà đều không được bỏ qua. Ngày thứ 10, mỗi khoảnh khắc đều đầy những điều chưa biết và nguy hiểm. Tôi và Sáng Sớm trốn trong kho mì lạnh. Cửa phòng khách trở thành rào cản duy nhất giữa chúng ta và thế giới bên ngoài. Trong nhà kho yên tĩnh, chỉ có âm thanh hơi thở của chúng ta đan xen vào nhau. Trong không khí tràn đầy một loại khó nói, hơi thở căng thẳng. Tôi có thể nghe thấy hơi thở buổi sáng ngày càng nhanh hơn. Trong phòng ngủ, mọi người đều chiến đấu vì sự sống còn của mình. Tất cả những gì chúng ta có thể dựa vào là nhà kho chỗ lạnh này. Ngay lúc này, trên màn hình xuất hiện một bóng người quen thuộc. Đó là ông chủ. Anh ta có vài người đang đi về hướng nhà kho. Trong ánh mắt họ tràn đầy khát vọng, như thể đang tìm kiếm thứ gì đó. Nhìn thấy họ tiến lại gần, sắc mặt lúc Sáng Sớm càng thêm căng thẳng. Hắn thì thầm, họ có biết chúng ta ở đây không? Tôi lắc đầu, trong lòng đã có đáp án. Dưới ngày tận thế, lòng tham và sự ích kỷ của con người được phóng đại vô hạn. Có lẽ hành động trước đây của chúng tôi đã tiết lộ tung tích. Có thể là một hành động vô ý. Hãy để họ tìm thấy chúng ta. Tôi hít một hơi thật sâu, buộc bản thân bình tĩnh lại. Mặc dù biết mục đích của họ có thể không tốt, nhưng ít nhất chúng ta vẫn còn tầm cuối cùng. Mệt đến cửa phòng người nặng nề, miễn là chúng ta cảnh giác, cố gắng không mở đường, có lẽ còn có thể kiên trì đến khi cứu hộ đến. Chúng tôi nhìn chằm chằm vào màn hình, chỉ thấy ông chủ bọn họ càng đi càng gần, đột nhiên dừng bước. Họ bắt đầu tìm kiếm thứ gì đó. Lúc này, sự yên tĩnh xung quanh nhà kho trở nên đáng lo ngại. Họ có tìm thấy chúng ta không? Âm thanh buổi sáng mang theo một tia chiến đấu. Rõ ràng anh ta cũng nhận thấy có gì đó không ổn. Tôi không biết, có thể chưa? Tôi cố gắng bình tĩnh lại, nhưng nỗi sợ trong lòng lại càng lúc càng mạnh mẽ. Động tác của họ càng ngày càng gần cửa nhà kho, như thể đã sẵn sàng đưa ra quyết định gì đó. Đột nhiên, bên ngoài nhà kho có tiếng bước chân nhẹ. Giọng nói trầm và đều đặn, giống như cố ý hạ giọng. Chúng tôi nín thở, nhìn chằm chằm vào màn hình giám sát, sợ bỏ lỡ bất kỳ chuyển động nào. Tiếng tim đập vang lên bên tai, như thể cả thế giới đã chết. Người đó không phát ra âm thanh gì, chỉ lặng lẽ đến gần trong bóng tối. Chúng tôi thấy một bóng người, hắn đeo khẩu trang trên mặt, để lộ một đôi mắt sắc bén, làm người ta rùng mình. Là ai? Tôi thấp giọng hỏi, trong lòng tràn đầy sợ hãi. Sáng Sớm cũng lộ ra vẻ sợ hãi, nắm chặt tay tôi. Cả hai chúng ta gần như có thể cảm nhận được nhịp tim của nhau. Thời gian dường như đóng băng trong khoảnh khắc này. Không khí trong toàn bộ nhà kho trở nên nặng nề. Nhưng lúc này, đèn trong nhà kho đột nhiên tắt, mọi thứ chìm vào bóng tối. Dưới bóng tối bao phủ, suy nghĩ của tôi lập tức ngừng lại. Bốn phía đều yên tĩnh, chỉ có thể nghe thấy tiếng thở gấp của chúng ta, tiếng vọng trong bóng tối. Trong thời tiết này, trứng có thể được nướng chín, nhưng lại có thể nhận được tin nhắn lạnh lùng của ông chủ. Sao vẫn chưa đi làm? Tôi không trả lời. Ngay sau đó nhóm công ty lại bùng nổ một tin tức. Trễ 1 giây. Lương về không?
Có một chút khóc trong giọng nói của buổi sáng. Gặp nhau bây giờ làm sao bây giờ? Tôi cố gắng bình tĩnh lại. Thì thầm, đừng hoảng sợ, đừng lên tiếng. Họ có thể chưa phát hiện ra chúng ta. Bóng tối đối với chúng ta vừa là khủng hoảng vừa là cơ hội. Ngay lúc này, bên ngoài có tiếng ồn. Có vẻ như ai đó đang tranh cãi về điều gì đó. Tiếp theo là một tiếng hét. Tiếng hét chói tai trong bóng tối. Hãy để người ta đánh nhau. Tôi và Sáng Sớm nhìn nhau một cái. Tất cả đều nhìn thấy một tia sợ hãi trong mắt nhau. Chúng tôi không biết chuyện gì đang xảy ra ngoài đó. Chỉ có thể dựa chặt vào nhau, chờ đợi mọi thứ phát triển. Thời gian trôi qua từng giây. Tiếng động bên ngoài dần dần lắng xuống. Chỉ còn lại một khoảng lặng chết chóc. Tôi lập tức kiểm tra qua camera giám sát. Tin thấy màn hình tối đen. Bầu trời được bán. Không có cách nào khác. Tôi chỉ có thể tháo một cẩn thận rút ra cửa. Nhìn ra qua khe cửa. Chỉ thấy ông chủ và người của ông ta đã ngã xuống đất rồi. Người áo đen đứng bên cạnh. Trong tay cầm một cây bút, tay đang lạnh lùng nhìn chằm chằm vào chúng tôi. Tôi ngạc nhiên, vô thức lùi lại một bước. Sáng Sớm cũng nhìn thấy cảnh này, sắc mặt hắn lập tức trở nên nhợt nhạt, thân thể không tự chủ được run lên. Người áo đen hình như đã phát hiện chuyển động của chúng ta. Hắn nhìn qua khe cửa, giọng nói trầm và lạnh, đừng sợ. Ta sẽ không làm hại các ngươi, tôi chỉ muốn chuyển vài thứ. Mặc dù trong lòng tôi có chút nghi ngờ, nhưng vẫn cảnh giác hỏi ngươi là ai. Sao lại ở đây? Người áo đen không trả lời câu hỏi của tôi, tiếp tục nói tôi biết. Các anh có rất nhiều đồ dự trữ ở đây. Tôi chỉ cần một phần, không nhiều đâu. Trong lòng tôi nghĩ, người áo đen này trông không giống người xấu. Nhưng trong những ngày cuối cùng này, trái tim khó đoán, tôi không thể dễ dàng tin lời anh ta. Ngay lúc này, Sáng Sớm đột nhiên mở miệng, nói ra người có phải cũng là trọng sinh trở về hay không? Người áo đen nghe vậy, cơ thể hơi run, hắn ngẩng đầu lên, có một tia ngạc nhiên trong mắt bạn. Làm sao bạn biết được? Hít thở sâu vào buổi sáng, nói ta và Dư Tình cũng là trọng sinh trở về. Người áo đen im lặng một lát, sau đó chậm rãi tháo khẩu trang ra, lộ ra một khuôn mặt quen thuộc. Hắn ở cùng tòa nhà với chúng ta, tên là Lunan. Trong lòng tôi đã không ngờ lại gặp được anh ta ở đây. Lunan nhìn thấy biểu hiện của chúng tôi, cười khổ nói, ta biết các người rất khó tin tưởng, nhưng những gì tôi nói đều là sự thật. Sau khi tôi được tái sinh, tôi luôn tìm kiếm một nơi an toàn. Mai đến hôm nay mới tìm thấy. Trong lòng tôi vẫn còn chút nghi ngờ. Nhưng nhìn thấy vẻ mặt của Lunan cũng không giống như đang nói dối. Vậy tại sao bạn lại đeo khẩu trang? Lunan thở dài và nói trong sự thờ ơ, tôi phải cẩn thận một chút. Tôi gật đầu, trong lòng cũng có chút cảnh giác với Lộ Nam. Nhẹ hơn một chút. Lunan, nhìn chúng tôi này, đi. Tôi hy vọng các bạn có thể chia cho tôi một số vật tư. Chỉ cần có thể giúp tôi vượt qua khoảng thời gian này là tôi im lặng một lát. Sau đó nói chúng tôi có thể cung cấp cho bạn một số vật tư. Nhưng anh phải ở lại với chúng tôi. Ba người chăm sóc lẫn nhau, cơ hội sống sót sẽ lớn hơn một chút. Lộ Nam nghe được lời này trong mắt lóe lên một tia ngạc nhiên. Hắn vội vàng nói, ta nguyện ý ở lại. Chúng ta cùng nhau cố gắng. Và thế là Lunan gia nhập đội của chúng ta. Chúng tôi sống cùng nhau trong nhà kho, hỗ trợ lẫn nhau. Theo thời gian, chúng tôi dần dần thích nghi với cuộc sống ngày tận thế. Tôi bắt đầu khám phá thế giới bên ngoài, tìm kiếm thêm tài nguyên và khả năng sống sót. Ngày tận thế tuy tàn nhẫn, nhưng miễn là chúng ta không bỏ cuộc, nhất định có thể tìm được hy vọng sống sót. Trên đường ra ngoài, ba chúng tôi đang cẩn thận. Trên một con phố vắng vẻ, các tòa nhà xung quanh đổ nát. Đột nhiên Sáng Sớm chỉ vào góc phía trước. Thanh âm khẩn trương nói, các ngươi xem là cái gì? Chỉ thấy một con khỉ đột biến thân hình to lớn, ngồi xổm trên đống đổ nát của cánh tay, mắt đỏ rực. Lộ Nam sắc mặt thay đổi, hạ giọng nói cẩn thận. Con khỉ này chắc đã bị đột biến bởi bức xạ, rất nguy hiểm. Chúng tôi đã cố gắng lẻn qua anh ta, nhưng con khỉ đã nhìn thấy chúng tôi. Hắn lao vào chúng tôi bằng 4 chân. Tôi nhanh chóng rút gậy điện ra khỏi ba lô. Tên và người đàn ông Đường cũng nắm chặt vũ khí trong tay. Con khỉ trong nháy mắt đã đến trước mặt. Hắn nhảy cao lên, móng vuốt sắc nhọn chỉ bắt được người đàn ông Đường. Người đàn ông Đường con khỉ nhảy lên không trung, để lại một vài vết chảy xước sâu trên mặt đất. Tôi thấy thời cơ, dùng hết sức đập cây gậy điện vào con khỉ. Cây gậy điện rơi mạnh trên lưng hắn, phát ra âm thanh buồn tẻ. Khỉ ăn đau, phát ra một tiếng rít chói tai. Thay vào đó, anh ta tấn công chúng tôi dữ dội hơn. Sáng Sớm nhìn chằm chằm con khỉ, phát hiện bụng hắn là điểm yếu. Hắn nhanh chóng đem trong tay dao găm cố gắng chỉ ra. Dao ngắn đâm chính xác vào bụng khỉ. Máu chảy ra ngay lập tức. Con khỉ quằn quại trong đau đớn, thể lực không đủ, lắc vài cái rồi xoay người biến mất trong đống đổ nát. Hơi thở của ba con người chúng ta, quần áo ướt đẫm mồ hôi, xem nơi cuối cùng con khỉ biến mất. Trong lòng vừa dày vừa may mắn. Ngày 15, chúng tôi thấy rằng nhiệt độ bên ngoài dường như đã giảm đi một chút, quyết định rời khỏi nhà kho để tìm thêm nguồn cung cấp và không gian sống. Chúng tôi có đủ nguồn cung cấp, cẩn thận bước ra khỏi nhà kho, đến bên ngoài công viên. Thế giới bên ngoài đã trở nên không thể nhận ra, tàn tích và xác chết ở khắp mọi nơi. Nhưng chúng tôi cũng gặp một số người sống sót, họ cũng đang cố gắng để tồn tại. Chúng tôi đánh nó ngay lập tức, quyết định cùng nhau xây dựng một ngôi nhà mới, cùng nhau đối mặt với những thách thức của ngày tận thế. Ngày thứ 20, cuối cùng chúng tôi cũng tìm được một người tương đối an. Toàn bộ nơi có một nhà máy bỏ hoang. Chúng tôi quyết định xây dựng ngôi nhà mới ở đó. Chúng ta cùng nhau dọn dẹp đống đổ nát, xây nhà, làm việc chăm chỉ để làm cho ngôi nhà mới ngày càng tốt hơn. Mặc dù tương lai vẫn còn đầy những ẩn số và nguy hiểm, nhưng chúng tôi không còn sợ hãi nữa, miễn là chúng ta đoàn kết.
có thể vượt qua mọi khó khăn.